Nhiều người hỏi tôi về cái mảng xốp phế liệu quá. Thì trong cái video này tôi sẽ chia sẻ cho anh chị em cái cách làm thế nào để chúng ta thu gom, xử lý và tái chế xốp. Cũng như là có những cách kiếm tiền gì trong cái mảng xốp phế liệu này. Trong các nhóm phế liệu thì phải nói xốp là cái nhóm phế liệu ít người quan tâm nhất, ít người muốn làm nhất. Lý do bởi vì cái xốp này rất cồng kềnh. Vấn đề chúng ta vận chuyển bốc vác rất là khó khăn nếu như chúng ta không biết cách làm, không biết cái cách xử lý. Để tái chế những dòng xốp này thì không phải đơn vị nào cũng làm được và rất ít đơn vị có thể làm được, có thể tái chế được cái dòng xốp này. Nó liên quan đến đầu ra, nếu như chúng ta thu gom về, chúng ta sẽ không biết bán cho ai. Kể cả anh em biết chỗ bán thì anh em lại không biết cách làm thế nào để có thể vận chuyển được đến nơi, đến cái công ty của họ. Bởi vì cái xốp này nó nhẹ mà. Nếu như anh em thuê cái xe 10 tấn chắc chỉ chở được 300 đến 400 cân. Nếu như anh chị em không biết cái phương pháp. Cuối video tôi sẽ chia sẻ cho anh chị em cái máy có thể là giúp cho mọi người, giúp cho những anh em đang làm cái mảng xốp này có thể là giải quyết vấn đề đó. Anh em nào mà có thắc mắc, có những câu hỏi gì thì hãy comment, để lại comment xuống phía dưới. Tôi sẽ trả lời. Tôi lấy những cái câu hỏi, những comment của mọi người làm ý tưởng ra những video chia sẻ cho anh chị em. Mấy hôm nay thì có rất nhiều người hỏi tôi cái mảng xốp phế liệu này. Tôi đã ra một cái video chia sẻ về mảng xốp rồi, nhưng mà do nhiều anh em quan tâm quá, nhiều anh em hỏi quá, tôi ra tiếp cái video này chia sẻ cụ thể cho anh em hơn trong vấn đề chúng ta xử lý tái chế, cái phương pháp chúng ta tìm kiếm khách hàng cũng như là máy móc hỗ trợ. Ví dụ nhà này họ làm tái chế xốp đây, họ phải có một cái máy này gọi là máy ép nhiệt. Khi anh em có máy ép nhiệt này rồi thì anh em sẽ giải quyết được cái vấn đề vận chuyển nhé. Anh em thuê xe 10 tấn sẽ chở được 10 tấn xốp. Chúng ta thuê một cái xưởng nhỏ nhỏ lắp một con máy này. Sau đó thu gom xốp ở quanh khu anh chị em đang sinh sống. Anh chị em có thể tự thu gom hoặc là thu gom lại nhờ những cô chú anh chị em làm ve chai đồng nát mở vựa phế liệu đấy. Thì nhờ họ thu gom về và mình thu gom lại của họ. Hoặc cho họ thấy, nói cho họ là có xốp thì chuyển đến bãi, đến xưởng của anh chị em. Xốp sau khi ép thành cục nó sẽ có hình dạng như này. Một cục nó rất là nặng nha. Bản chất xốp nhẹ đó chính là khi họ sản xuất xốp ấy, họ bơm cái CO2 vào từng hạt nhựa, làm cái hạt nhựa đó nở ra đấy. Nhựa thì không có bao nhiêu, hầu như là toàn là không khí. Khi chúng ta ép nhiệt rồi sẽ cô đặc lại cái xốp đó. Xốp là nhựa thôi, nhựa EPS nha. Trước đây khi tôi mới làm phế liệu thì đây là cái loại phế liệu mà tôi làm đầu tiên. Một trong những loại tôi làm đầu tiên ấy, tôi làm môi giới, làm cò phế liệu. Ngày đó thì tôi thường xuyên đến các công ty tái chế cái dòng nhựa này, tái chế xốp đấy, họ tạo ra thành hạt nhựa mà. Rồi tôi môi giới cái hạt nhựa đó, chứ không phải là môi giới xốp, không phải là bán xốp cho những công ty đó. Mà tôi trực tiếp lấy xốp đã tái chế tạo ra hạt, tôi đi chào người khác. Nên là nếu như anh chị em có cái nguồn xốp này mà đã ép nhiệt thì lời khuyên của tôi đó chính là anh chị em chuyển thẳng, bán thẳng cho những đơn vị họ làm tái chế. Đó chính là khách hàng của anh chị em. Một cái máy này một giờ có thể là ép được 300 cân xốp. Đây là công suất trung bình, công suất của đa số cái dòng máy này. Nếu như mà anh chị em trang bị cái máy to hơn thì công suất sẽ khỏe hơn, sẽ ép được nhiều xốp hơn. Đây là cái cách phổ thông mà đa số mọi người đang làm. Lát nữa thì tôi sẽ chia sẻ cho anh chị em cái cách làm hay hơn, hiệu quả hơn. Khi anh em ép thành nhiệt rồi sẽ bán cho những đơn vị tái chế như tôi vừa chia sẻ đấy. Giá của loại này sau khi ép thành cục đó chính là dao động khoảng tầm 15.000 đến 17.000 tùy vào độ trắng của xốp. Chính vì thế nếu như anh chị em thu gom xốp về sẽ phân loại ra nhá, xốp nào xốp đẹp thì chúng ta để sang một bên, xốp nào xốp bẩn, xốp xấu, xốp dính băng dính đấy thì chúng ta sẽ để sang một bên khác để chúng ta tạo. Giá đầu ra anh chị em biết rồi, nắm được rồi thì đầu vào chúng ta tự cân đối, tự thu gom thôi. Nếu như khu vực của anh em, địa phương của anh em không có ai làm
thì chúng ta có thể là mua được giá rẻ 5.000, 10.000, hoặc có nhiều nơi họ còn cho không mình cái xốp này, còn bỏ tiền ra cho mình đi mang xốp về cho họ đấy, chuyển xốp đi cho họ. Với dòng phế liệu này thì anh chị em một tháng chỉ cần thu gom khoảng tầm 5 đến 10 tấn thôi là đã không phải lo ăn lo mặc. Với những dòng phế liệu khác, những loại nhựa khác thì phải thu gom theo số lượng, bởi vì lãi rất là thấp. Như cái dòng nhựa của tôi chỉ lãi phải tính theo nhiều tấn. Ví dụ như là 1 cân tôi lãi được khoảng tầm 500 đồng. 100 tấn tôi mới lãi được có khoảng 50 triệu. Do đó phải đẩy sản lượng lớn lên. Xốp thì sản lượng vừa ít lại ít người làm. Chính vì thế cái tỷ suất lợi nhuận sẽ cao hơn nhiều, không thể lãi 500 đồng đâu. Ít nhất anh chị em cũng phải lãi khoảng tầm 5.000 một cân thì mới bỏ làm cái dòng xốp này. Có nghĩa là 1 tấn xốp anh chị em sẽ phải đút túi 5 triệu. Đây là tiền lãi sau khi đã trừ đi tất cả những chi phí liên quan điện đóm, công nhân, mặt bằng. Nhiều anh em hay gọi là nhầm lẫn giữa lãi với doanh thu. Máy này thì vận hành rất là đơn giản thôi. Nó chỉ có 2 nút, nút bật và nút tắt. Sau đó chúng ta sẽ cho xốp vào cái máy này. Xốp chảy ra đến đâu chúng ta kéo đến đó và ép thành cục luôn. Không yêu cầu trình độ, không yêu cầu kỹ thuật, không yêu cầu bằng cấp. Chúng ta có thể là thuê 1 công nhân, 2 công nhân cho việc là chỉ việc đứng và cho nguyên liệu vào máy. Máy này phải sử dụng điện 3 pha. Khi chúng ta mở xưởng thì chúng ta sẽ phải đi đăng ký cấp điện 3 pha nhá, thì chúng ta mới sử dụng được cái máy này. Còn đâu điện dân dụng không đủ chạy đâu, không tải được cái công suất của cái máy. Nếu như anh em nào không có nhà xưởng hoặc là không xin được điện ấy, không muốn đầu tư điện 3 pha, không xây dựng nhà xưởng, thì tôi có một cái cách hay hơn. Đó chính là anh chị em trang bị cái máy đó nhưng mà nó chạy bằng dầu. Máy mà chạy bằng dầu sẽ tiện lợi hơn theo cá nhân tôi đánh giá. Chúng ta có thể là chở cái máy đó trên một cái xe 2 tấn, 2 tấn rưỡi đi đến từng bãi một để ép trực tiếp vào. Mỗi ngày chúng ta đi gom một tuyến đường, đi hết những cái bãi phế liệu, bãi ve chai mà chúng ta xây dựng được mối quan hệ đấy. Chúng ta vào mỗi nhà chúng ta thu gom được 10 cân, 20 cân, 50 cân chẳng hạn, ép trực tiếp lên xe. Mỗi ngày làm 500 cân đến 1 tấn, sau đó chở thẳng đến cái bên tái chế. Đây là cái máy chạy bằng dầu đây. Cấu tạo nó cũng giống cái máy chạy bằng điện. Tuy nhiên bên trên sẽ là một cái máy phát, máy nổ. Chúng ta chỉ việc cho dầu vào máy là có thể vận hành, có thể chạy được rồi. Anh em nào quan tâm cái máy này thì tôi có thể là giới thiệu cho bên bán máy uy tín. Họ cung cấp cho anh chị em, họ sẽ tư vấn cụ thể hơn, giúp cho anh chị em hiểu về cái cách vận hành cũng như là cách sử dụng cái máy này. Tôi sẽ giúp anh chị em kết nối trực tiếp, không qua bên trung gian nào. Anh em mua trực tiếp tại xưởng sản xuất luôn. Anh em có những câu hỏi gì liên quan đến mảng phế liệu thì hãy comment nhá, comment xuống phía dưới và tôi sẽ lấy những comment, những ý tưởng của anh em để ra những video chia sẻ cho anh chị em về cái lĩnh vực này. Hẹn gặp anh chị em trong những video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã xem hết video cùng với Nam Nhựa Hải Phòng. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.